Lọng giá đỡ điện thoại bằng gỗ chỉ với một máy. Đây là điều mà các máy lọng truyền thống khó làm được. Máy lọng CNC sử dụng dao cắt dạng mũi router. Khi gia công, sản phẩm sẽ láng mịn hơn rất nhiều so với việc sử dụng lưỡi cưa lọng. Thường sẽ để lại đường sọc và xơ gỗ. Máy hỗ trợ các tệp với định dạng DXF, giúp tối ưu hóa quy trình gia công từ bản vẽ sang sản phẩm thực tế chỉ trong tích tắc. Hiện tại, đây là dòng sản phẩm không thể thiếu trong các xưởng mộc hiện đại, chuyên dùng để gia công cạch các chi tiết như chân ghế, tựa ghế, nan ghế, các chi tiết cong với độ chính xác cao. Bạn muốn cắt những đường cong tinh xảo và tiết kiệm tối đa vật liệu? Hãy để lại bình luận hoặc liên hệ King Goodmark ngay để được tư vấn về công nghệ lọng CNC mũi router.